Xin chào các bạn. Thì chỉ còn một tuần nữa thôi là đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi. Thì tiện này mình cũng xin hướng dẫn các bạn cách gấp một con lợn bằng tiền, giấy như này. Thì cái này mình có thể gấp để mừng tuổi các bé. Có khi các bé lại thích hơn là những cái đồng tiền mệnh giá lớn. Mình đoán vậy thôi, khả năng này không phải. Chúng ta bắt đầu chuẩn bị. Thì các bạn chỉ cần một đồng tiền mệnh giá 5.000 hoặc 1.000 được như này, miễn sao là tiền giấy nó dễ gấp. Rồi chúng ta bắt đầu.